Xin chào các bạn, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn tiếp cái phần 3D G trên cái phần Gillette Tool. Các công cụ trên Gillette Tool. Trên công cụ Gillette Tool thì tôi đã hướng dẫn các bạn các cái phần mà Shape, Editor, Tool Receipt, Extrude, Spin, Turn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn tiếp các bạn phần 3D Blend để tạo cái phần mà 3D Blend này. Thì tôi sẽ vẽ một cái các bạn muốn có 3 cái line thì các bạn bấm vào đây nếu mà nó trùng kích thước. Rồi. Sau đó chúng ta sẽ vẽ một cái mặt cắt. Tôi vẽ mặt cắt như vậy. Chúng ta sẽ quét hai line ra, còn trở lại một line. Đó, sau khi mà hai cái hình mặt cắt này nó sáng màu hồng, chúng ta sẽ vào cái 3D Blend. Để mà phần 3D Blend thì chúng ta sẽ chọn Select Vector. Chúng ta sẽ cho cái độ cao của nó tùy thích. Chúng ta cho độ cao tùy. Tôi cho đây 7, rồi cho 9. Rồi, chúng ta sẽ bấm vào Clip Blend. Ta sẽ chúng vào cái phần 3D ra. Thì nó sẽ dựng gì này. Đó, cái mặt cắt mà cái mặt cắt này nó sẽ dựng lên phần cái đường chỉ này. Rồi tiếp tục tôi sẽ tiếp tục các bạn sẽ chọn cái đai giữa. Các bạn sẽ xem vào cái phần mà layer. Đó, cái phần layer này. Nếu các bạn để ở ADD thì nó sẽ nổi cả cái phần, nó đẩy cả cái phần sao lên. Nhưng mà chúng ta không để ở cái phần ADD, chúng ta muốn là nó nổi ở phía trong
cái ngôi sao. Chúng ta sẽ cho đây. Đó, nhưng mà ở phía trong của cái phần ngôi sao này nó cũng bằng từ cái điểm gốc của cái khung ngôi sao và nó dựng lên. Còn ADB thì nó đội ngược cái lên. Rồi chúng ta undo, chúng ta chip convert này cũng vậy, nó cũng giống tương tự. Thì các bạn nó đẩy cái ngôi sao lên thì các bạn bấm vào ADB, bấm 32 thì tự động nó lên. Nếu mà sắc thì nó âm xuống. Đó, nó thụt xuống. Chắc tương tự ở cái phần con cây. Đó, con cây nó cũng vậy. Xong rồi. Tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn tiếp cái phần công cụ control plane. Để chạy cái công cụ này thì tôi sẽ phải vẽ cái phần 2D trước. Cái phần 2D. Chúng ta chưa đưa về tâm thì bấm vào đây ha. Giữa tâm của chụp cái gì? Không. Đó, khi mà chúng ta bấm cái này thì nó về tâm của cái phần chụp cái gì. Rồi. Bây giờ tôi muốn chọn cho nó vector liền nhau. Tôi bấm vào control plane. Control plane. Chúng ta chọn vector trước. Chúng ta chọn cái phần vạch cắt. Sau đó chúng ta chọn tiếp cái phần chúng ta đã vẽ định dạng. Bấm vào create shape. Chúng ta dàn lên phần 3D. Sẽ dàn như vậy.
Phần contour plan thì nó có hai mục mà select vector và một line để dựng ngay cái hình từ phần này. Phần line layer thì chúng ta sẽ thử luôn. Ta chọn cái hình giữa, chúng ta sẽ đặt cái độ cao là 25 góc, cái đỉnh góc là 25, bấm vào create shape, nó sẽ đổi được. Chúng ta sẽ kiểm tra và đưa về 25. Như vậy. Chúng ta vẽ xong, chúng ta phải làm mịn nữa. Mình mấy cái chỗ ngoài nó mất hết, mấy cái chỗ mà nó xước hay là nó bị dăm thì nó sẽ mất hết. Cái phần AD, ngay 2 và chắc nghe là tôi cũng đã hướng dẫn rất là nhiều, các bạn có thể kiểm tra và thực tập. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp các bạn ở lần sau.